Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô hướng dẫn các em học sinh lớp 9 củng cố kiến thức, rèn kỹ năng giải đề tham khảo thi tuyển sinh vào lớp 10 môn toán. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Bây giờ chúng ta vào bài ngày hôm nay là đề tham khảo 3 của cụm 5. Ta vào bài 1, 1,5 điểm. Trong mặt phẳng tọa độ OXY cho parabol P, y bằng trừ 1/4 x bình. Câu hỏi A là vẽ đồ thị P trên hệ trục tọa độ OXY. Câu hỏi B là tìm tọa độ các điểm M thuộc P khác góc tọa độ có hoành độ bằng 2 lần tung độ. Ta vào giải bài toán này. Phần A là vẽ đồ thị P trên hệ trục tọa độ OXY. Mời các em xem lại đề 3 của cụm 4. Giờ ta sang phần B là tìm tọa độ các điểm M thuộc P khác góc tọa độ có hoành độ bằng 2 lần tung độ. Ta thấy rằng điểm M tọa độ XY thuộc parabol P, cho nên nó thỏa công thức là y bằng trừ 1/4 x bình. Cái ý thứ hai là M có hoành độ bằng 2 lần tung độ, thì ta sẽ suy ra được x bằng 2y. Từ x bằng 2y thì ta suy ra y bằng x trên 2. Ta coi y bằng trừ 1/4 x bình là điều 1 và y bằng x trên 2 là điều 2. Thì từ 1 và 2 ta sẽ suy ra được x trên 2 bằng trừ 1/4 x bình, bởi vì nó cùng bằng y. Ta đi giải phương trình một ẩn x này. Vậy ta chuyển vế trừ 1/4 x bình sang vế trái, thì ta được 1/4 x bình cộng với x trên 2 thì bằng 0. Thực hiện quy đồng khử mẫu thì ta được phương trình là x bình cộng 2x bằng 0. Lấy x làm nhân tử chung, còn x cộng 2 bằng 0. Đưa về phương trình tích. Như vậy x bằng 0 hoặc là x cộng 2 bằng 0. Từ x cộng 2 bằng 0 thì ta suy ra x bằng trừ 2. Với x bằng 0 thì ta tính y bằng 0/2 cũng bằng 0. Với x bằng trừ 2 thì y bằng trừ 2 trên 2. Kết quả bằng trừ 1. Khi ta tính được x bằng 0, y bằng 0 thì điểm M1 có tọa độ 0, 0. Nó trùng với góc tọa độ O, cho nên bị loại. Trường hợp thứ hai, điểm M sẽ có tọa độ là trừ 2, trừ 1. Thì thỏa điều kiện đề bài là nó khác góc tọa độ, cho nên ta chọn. Ta kết luận là vậy tọa độ điểm M cần tìm là M có tọa độ trừ 2, trừ 1. Ta sang bài 2, 1 điểm. Cho phương trình x bình cộng x trừ 2026 bằng 0. Ta ký hiệu là phương trình sao, x là ẩn số. Câu A, chứng minh phương trình sao có hai nghiệm trái dấu x1, x2. Câu B, không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức B bằng x1 thừa số với x1 cộng với 2025 phần 2026 x2 rồi cộng với x2 bình phương. Ta vào giải phần A là chứng minh phương trình sao có hai nghiệm trái dấu x1, x2. Như vậy để chứng minh phương trình có hai nghiệm trái dấu là x1, x2 thì đầu tiên chúng ta chứng minh nó có hai nghiệm đã, sau đó chúng ta chứng minh nó trái dấu. Thì ta có phương trình x bình cộng x trừ 2026 bằng 0. Phương trình sao này có hệ số A bằng 1, B bằng 1 và C bằng âm 2026. Ta có thể tính delta hoặc xét dấu của A và C. Thì ta thấy tích A và C là 1 nhân âm 2026. Nó là âm 2026, nó nhỏ hơn 0. Từ đây ta suy ra delta lớn hơn 0. Nên phương trình có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Để chứng tỏ phương trình có hai nghiệm trái dấu, chúng ta sẽ sử dụng hệ thức VS. Tích hai thừa số mà âm thì hai thừa số sẽ trái dấu nhau. Như vậy theo định lý VS ta có x1, x2 thì bằng C trên A. Thay số bằng trừ 2026 trên 1 thì bằng trừ 2026. Nó nhỏ hơn 0. Vì tích x1, x2 nhỏ hơn 0
nên hai thừa số x1 và x2 trái dấu nhau. Tức là phương trình có hai nghiệm trái dấu x1, x2. Ta sang phần B là không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức B. Thì trong biểu thức B có chứa x1, x2. Do đó chúng ta sẽ sử dụng kết quả của định lý VS để vận dụng vào tính toán. Như vậy vì phương trình sao có hai nghiệm x1, x2 nên theo định lý VS ta có. Thứ nhất là x1 cộng với x2 thì bằng trừ b trên a. Ta thay số vào thì bằng trừ 1 phần 1. Kết quả bằng trừ 1. Còn x1, x2 chúng ta vừa tính ở trên rồi. Tức là x1, x2 bằng c trên a. Và kết quả ta tính là bằng trừ 2026. Ta gọi x1 cộng x2 bằng trừ 1 là điều 1 và x1, x2 bằng trừ 2026 là điều số 2. Khi chuẩn bị xong tổng và tích các nghiệm của phương trình thì chúng ta đi tính biểu thức B để biến đổi nó về cái dạng có chứa tổng và tích các nghiệm của phương trình. Biểu thức B bằng x1 thừa số với x1 cộng với 2025 phần 2006 x2 rồi cộng với x2 bình thì bằng. Đầu tiên ta thực hiện nhân x1 nhân x1 là x1 bình cộng với x1 nhân với 2025 phần 2026 x2 thì bằng 2025 phần 2026 nhân với tích x1 x2 rồi cộng với x2 bình. Lúc này nó xuất hiện x1 x2 rồi, còn x1 bình cộng x2 bình chúng ta sẽ biến đổi để đưa về dạng x1 cộng x2 và x1 nhân x2. Thì x1 bình ta thêm 2x1 x2 rồi lại bớt đi 2x1 x2 và ghép với x2 bình. Như vậy ta có được là x1 bình cộng 2x1 x2 cộng x2 bình rồi trừ đi 2x1 x2. Tiếp theo là cái số hạng cộng 2025 phần 2026 x1 x2 ta để nguyên. Như vậy trong cái ngoặc thứ nhất thì nó chính là x1 cộng x2 tất cả bình rồi trừ đi 2x1 x2. Chúng ta thực hiện cho vào trong ngoặc và quy đồng với 2025 phần 2026 x1 x2 để rút gọn cái phần tích x1 x2 đi đó. Nhớ là đưa vào phân thức để trên tử thì nó nằm vào trong ngoặc. Đằng trước có dấu trừ, cho nên chúng ta phải đổi dấu trong ngoặc nhé. Đây thành trừ. Kết quả bằng 2026 thừa số với 2x1 x2 trừ đi 2025 x1 x2 trên 2026. Do chúng ta đưa hai cái số hạng vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ. Như vậy kết quả bằng x1 cộng x2 tất cả bình để nguyên. Ta thực hiện thu gọn. Trên tử thức thứ hai là 2026 nhân với 2x1 x2 rồi trừ đi 2025 x1 x2. Thì kết quả bằng 2027 x1 x2 trên 2026. Khi biểu thức B chúng ta biến đổi về dạng x1 cộng x2 và x1 nhân x2 thì chúng ta đánh số đây là biểu thức số 3. Như vậy ta lấy giá trị biểu thức 1 và 2 thay vào biểu thức 3. Thì từ 1, 2, 3 ta có biểu thức B bằng chỗ của x1 cộng x2 thay bằng trừ 1 rồi đem bình phương trừ đi 2027 nhân với cái x1 nhân x2 chính bằng âm 2026 dưới mẫu là 2026. Trừ 1 bình là 1, trừ nhân trừ thì bằng cộng, còn 2026 giữ gọn đi, kết quả là 2027. Như vậy kết quả cuối cùng biểu thức B là 2028. Vậy ta kết luận là B bằng 2028. Sang bài 3 1,5 điểm. Biểu đồ cột kép ở hình bên biểu diễn số lượng học sinh tham gia thi đấu thể thao cấp phường của một trường trung học cơ sở. Nhà trường cần chọn ra một em bất kỳ để tham dự lễ tuyên dương thành tích thể thao. Câu hỏi A là tính số học sinh tham gia thi đấu thể thao tại trường. Câu hỏi B, tính xác suất của biến cố A là học sinh được chọn là học sinh nam. Câu hỏi C, tính xác suất của biến cố B, học sinh được chọn đang học lớp 9. Để vào giải quyết phần A, ta lập cái bảng sau. Bảng bao gồm
học sinh khối 6, 7, 8, 9. Và chúng ta ghi riêng số học sinh nam và số học sinh nữ. Sau đó tính tổng số học sinh nam và học sinh nữ ở mỗi khối. Chúng ta nhìn vào biểu đồ cột kép để ghi số lượng. Khối 6 có 6 học sinh nam, 8 học sinh nữ. Khối 7, 9 học sinh nam, 7 học sinh nữ. Khối 8, 8 học sinh nam, 9 học sinh nữ. Và khối 9 là 8 học sinh nam, 7 học sinh nữ. Từ đây chúng ta tính tổng số theo khối. Như vậy khối 6 là 6 cộng 8 bằng 14 học sinh. Khối 7 là 9 cộng 7 16 học sinh. Khối 8 là 8 cộng 9 17 học sinh. Và khối 9 là 8 cộng 7 bằng 15 học sinh. Ta đi vào làm câu A. Tính tổng số học sinh tham gia thi đấu thể thao tại trường. Thì lúc này tổng số học sinh tham gia thi đấu chúng ta lấy tổng số các khối cộng lại. Vậy tổng số học sinh tham gia thi đấu thể thao tại trường là, ra đây khối 6 là 14 cộng khối 7 16 cộng số 8, khối 8 là 17 và cộng khối 9 là 15. Kết quả bằng 62 học sinh. Ta sang phần B. Tính xác suất của biến cố A, học sinh được chọn là học sinh nam. Để tính xác suất của một biến cố thì chúng ta dựa vào công thức của nó. Như vậy từ câu A thì ta có n của omega bằng 62. Bây giờ ta tìm tập hợp A các phần tử là học sinh được chọn là học sinh nam. Từ đây ta sẽ suy ra số phần tử của tập hợp A là số học sinh nam bao gồm khối 6 là 6, khối 7 là 9, khối 8 là 8 và khối 9 là 8. Chúng ta cộng lại thì kết quả bằng 31 học sinh. Như vậy số phần tử của tập hợp A chính là 31. Từ đây chúng ta tính xác suất của biến cố A. Nó là P của A thì bằng NA trên N omega. Tức là bằng 31 phần 62. Thực hiện rút gọn thì kết quả bằng 1 phần 2. Chúng ta sang câu C là tính xác suất của biến cố B. Học sinh được chọn đang học ở lớp 9. Chúng ta ghi tập hợp B. Nó là tập hợp học sinh đang học lớp 9. Chúng ta tính ra số phần tử của tập hợp B là NB thì bằng có 8 học sinh nam và 7 học sinh nữ. Như vậy 8 cộng 7 bằng 15 học sinh. Từ đây chúng ta tính xác suất của biến cố B. Thì PB bằng NB trên N omega. Ta thay số thì bằng 15 phần 62. Bài 4 1 điểm. Sơ đồ bên phải cho thấy một khu vườn hình bán nguyệt SRT với tâm O bán kính là 12 m. Khu vực PQR được bao phủ bởi cỏ là một khu vực hình quạt tròn với tâm là Q bán kính 16 m và O là trung điểm của PQ. Mảng màu vàng đậm được rào lại và trồng hoa. Cho rằng chiều dài vòng cung PR là 14 m. Hãy tính. Câu A là chiều dài của hàng rào được sử dụng để rào khu vực trồng hoa. Câu B là diện tích khu vực trồng hoa. Kết quả bài toán làm tròn đến hàng phần 10. Ta đi vào giải bài toán như sau. Ở câu A thì ta có PQ bằng RQ bằng 16 m. Còn O là trung điểm của PQ. Từ đây ta suy ra OP bằng OQ bằng PQ trên 2. Ta thay số bằng 16 trên 2 và bằng 8 m. Tiếp theo ta đi tính SP và TQ. Thì SP bằng OS trừ OP. Thay số vào bằng 12 trừ đi 8 thì bằng 4 m. Tương tự như vậy đối với TQ thì bằng OT trừ OQ cũng bằng 12 trừ 8 bằng 4 m. Bây giờ ta tính độ dài cung SRT. Độ dài cung này nó chính là nửa đường tròn tâm O bán kính OS. Như vậy chúng ta dùng công thức tính độ dài đường tròn. Như vậy bằng 1 phần 2 nhân với 2pi nhân 12. Bởi vì OS bằng 12 đó. Rồi ta thực hiện phép tính thì kết quả bằng 12pi, đơn vị là mét. Như vậy từ đây ta trả lời câu hỏi A
là chiều dài hàng rào cần tìm là nó hình cung, nên chúng ta ghi là L hàng rào thì bằng, ta lấy độ dài cung SRT cộng với độ dài cung PR, rồi các đoạn thẳng là cộng QR cộng SP và cộng với QT. Ta thay số vào thì được độ dài hàng rào bằng 12pi cộng 14 cộng 16 rồi cộng 4 cộng 4 nữa. Thực hiện thu gọn thì kết quả là 12pi cộng 38 đơn vị là mét. Do đó chúng ta có thể trả lời bài toán phần A. Vậy chiều dài hàng rào là 12pi cộng 38 đơn vị là mét. Tiếp theo ta sang phần B là tính diện tích khu vực trồng hoa. Đầu tiên chúng ta đi tính diện tích vườn. Nó là nửa diện tích hình tròn, tâm là O, bán kính là OS. Vậy chúng ta có thể ghi là S vườn bằng 1/2 S của hình tròn tâm O bán kính OS. Chúng ta sử dụng công thức tính diện tích hình tròn. Như vậy bằng 1/2 nhân với pi nhân với 12 bình phương. Kết quả bằng 72 pi, đơn vị là mét vuông. Tiếp theo là tính diện tích hình quạt, tâm là Q, phần cung là PR. Như vậy công thức tính diện tích hình quạt là 1/2 nhân với R nhân với L. Ta thay số vào bằng thì nó bằng là 1/2 nhân với QR nhân với độ dài cung PR. Bây giờ ta thay số thì nó bằng 1/2 nhân 16 nhân 14. Vì QR 16 và độ dài cung độ dài cung PR bằng 14. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng 112, đơn vị là mét vuông. Khi chúng ta tính được diện tích của vườn và diện tích của hình quạt QPR thì từ đây chúng ta sẽ tính được diện tích trồng hoa. Diện tích trồng hoa thì bằng diện tích vườn trừ đi diện tích hình quạt QPR. Thay số vào. Nó sẽ bằng 72 pi trừ đi 112. Thực hiện phép tính và làm tròn số thì được kết quả là xấp xỉ bằng 114,2, đơn vị là mét vuông. Nên ta kết luận vậy diện tích khu vực trồng hoa xấp xỉ bằng 114,2 mét vuông. Bài 5 1 điểm. Nước cam là một loại đồ uống rất tốt cho sức khỏe vì chứa nhiều chất dinh dưỡng như vitamin, folate và kali. Tại siêu thị có bán một loại cam sành dạng hình cầu có đường kính 8 cm, vỏ dày 0,3 cm. Mỗi quả ép nước được 88% thể tích phần ruột. Câu A. Coi phần ruột của quả cam cũng có dạng hình cầu và đồng tâm với quả cam. Hãy tính thể tích phần ruột của một quả cam. Kết quả làm tròn đến hàng phần trăm. Câu B. Một quán giải khát pha chế nước cam bằng cách trộn nước ép cam nguyên chất với nước lọc theo tỷ lệ 3/1 theo thể tích để giảm độ chua. Biết rằng mỗi quả cam như trên khi ép thu được 88% thể tích phần ruột. Hỏi quán cần dùng ít nhất bao nhiêu quả cam để pha được 5 lít nước cam thành phẩm theo tỷ lệ trên. Biết công thức tính thể tích hình trụ là V bằng PR bình nhân H, trong đó R là bán kính đáy, H là chiều cao. Công thức tính thể tích hình cầu là V bằng 4/3 PR mũ 3, trong đó R là bán kính của hình cầu. Ta đi vào câu A. Đầu tiên chúng ta đi tính bán kính phần ruột của một quả cam dạng hình cầu. Thế bán kính ruột cam ta ký hiệu là R. Thì nó bằng đường kính chia 2, tức là bằng 8/2. Rồi trừ đi phần vỏ cam là 0,3. Thì kết quả bằng 3,7 cm. Từ đây chúng ta tính thể tích ruột của quả cam. Thì ruột của quả cam là một hình cầu, cho nên thể tích của hình cầu công thức là 4/3 PR mũ 3. Do đó ta thay số thì bằng 4/3 nhân pi nhân 3,7 mũ 3. Thực hiện tính thì kết quả xấp xỉ bằng 212,17 cm khối.
Như vậy ta giải quyết xong phần A. Để giải quyết phần B thì trước tiên chúng ta tính thể tích nước cam thu được trong một quả cam. Đề bài cho biết nó chiếm 88% cái thể tích của ruột cam, cho nên ta ghi là bằng 88% nhân với 212,17. Ta thực hiện phép tính thì kết quả bằng 186,7096 cm khối. Vì đơn vị thể tích của nước cam là cm khối, do đó chúng ta thực hiện đổi 5 lít ra cm khối. Như vậy 5 lít chính là 5 dm khối. Mà đơn vị thể tích thì hơn kém nhau 1000 lần, do đó chúng ta nhân với 1000 thì bằng 5000 cm khối. Đề bài cho biết nước cam nguyên chất với nước lọc là 3/1, do đó ta có thể tích nước cam trên thể tích nước lọc bằng 3/1. Từ cái tỷ lệ thức thể tích nước cam trên thể tích nước lọc bằng 3/1, ta đổi vị trí chung tỷ cho nhau và ta ghi viết tắt cho nhanh. Thì ta được thể tích nước cam trên 3 bằng thể tích nước lọc trên 1. Dùng tính chất dãy tỷ số bằng nhau, chúng ta cộng tử cộng mẫu. Như vậy bằng tỷ số thể tích nước cam cộng với thể tích nước lọc trên mẫu là 3 cộng 1. Thì thể tích nước cam và nước lọc tổng cộng là 5000 cm khối, còn mẫu là 3 cộng 1 bằng 4. Thể tích nước cam thì chúng ta nhân chéo chia ngang, tức là lấy 3 nhân với 5000 rồi chia cho 4. Thực hiện phép tính thì kết quả bằng 3750, đơn vị là cm khối. Từ đây chúng ta tính số quả cam cần dùng. Ta lấy thể tích nước cam chia cho thể tích nước một quả cam. Thay số vào thì bằng 3750 chia cho 186,7096. Nó xấp xỉ bằng 20,08. Nhưng do chúng ta lấy quả cam là nguyên quả, do đó chúng ta lấy là xấp xỉ bằng 21 quả. Từ đây chúng ta có thể trả lời bài toán. Vậy quán cần dùng ít nhất là 21 quả cam để pha được 5 lít nước cam theo tỷ lệ. Đã sang bài 6, 1 điểm. Trong một giải đấu cờ vua có 5 vận động viên thi đấu vòng tròn một lượt. Nghĩa là mỗi vận động viên đấu với 4 vận động viên còn lại, mỗi người một trận, với cách tính điểm cho từng vận động viên như sau. Mỗi trận thắng thì được cộng 1 điểm, mỗi trận hòa thì được cộng 0,5 điểm, mỗi trận thua thì không có điểm. Biết rằng sau khi kết thúc giải đấu, mỗi vận động viên đều nhận được số điểm khác nhau và được xếp hạng từ cao đến thấp là nhất, nhì, 3, 4, 5 dựa vào số điểm đạt được. Số điểm đạt được càng nhiều thì thứ hạng càng cao. Ngoài ra, vận động viên xếp hạng nhất không hòa trận nào, vận động viên xếp hạng nhì không thua trận nào, vận động viên xếp hạng tư không thắng trận nào. Câu hỏi A. Giải đấu đã tổ chức tất cả bao nhiêu trận đấu? Vận động viên xếp hạng nhất được bao nhiêu điểm? Phần B là em hãy xác định điểm số của mỗi vận động viên còn lại, vận động viên xếp hạng nhì, hạng 3, hạng 4, hạng 5 và chi tiết kết quả các trận đấu của từng vận động viên. Ta đi vào giải bài toán này như sau. Đối với phần A, đầu tiên chúng ta tính số trận đấu. Người thứ nhất đấu với 4 người còn lại thì được 4 trận đấu. Rồi người thứ hai đấu còn lại 3 người được 3 trận. Người thứ ba đấu với còn lại 2 người là 2 trận. Và người cuối cùng đấu vòng ngược lại được 1 trận. Như vậy tổng cộng số trận đấu là 4 cộng 3 cộng 2 cộng 1 thì bằng 10 trận đấu. Số điểm trong một trận đấu nếu bao gồm thắng thua thì điểm là 1 cộng 0 bằng 1 điểm. Còn nếu trận đấu đó hòa thì điểm là 0,5 cộng 0,5 bằng 1 điểm. Do đó tổng số điểm trong 10 trận đấu là 10 nhân với 1 thì bằng 10 điểm. Vì hạng nhất không hòa, hạng nhì thì không thua, cho nên suy ra hạng nhì sẽ thắng và hạng nhất thua.
Như vậy từ đây ta suy ra được hạng nhất thua 1 trận. Do đó hạng nhất thắng 3 trận và thua 1 trận. Khi nắm được hạng nhất thắng 3 trận thua 1 trận thì từ đây chúng ta tính được tổng số điểm của hạng nhất. Hạng nhất thì được 1 điểm và thua thì không được điểm nào. Do đó ta tính được là 3 nhân 1 cộng với 1 nhân 0 thì tổng cộng là 3 điểm. Như vậy ta đã giải quyết xong câu A. Bây giờ ta sang câu B. Chúng ta sẽ đi xác định điểm số của mỗi vận động viên còn lại. Thì do hạng nhất tổng cộng được 3 điểm, do đó điểm của các hạng còn lại sẽ là 10 trừ 3 bằng 7 điểm. Do các vận động viên đều có điểm khác nhau, các điểm đều là bội của 0,5 và đều nhỏ hơn 3 điểm của giải nhất. Do đó lúc này chúng ta sẽ đi phân tích cái điểm tổng cộng của 4 giải là điểm 7 ra tổng của 4 số hạng khác nhau mà nhỏ hơn 3. Những số này đều là bội của 0,5 nữa. Như vậy ta tách số 7 như sau. 7 bằng 2,5 cộng với 2 cộng với 1,5 cộng với 1. Như vậy sau khi tách 7 thành tổng của 4 số hơn kém nhau 0,5 đơn vị thì đây chính là điểm của 4 hạng còn lại. Từ đây chúng ta thống kê lên một bảng hạng và điểm của các giải còn lại. 4 hạng còn lại đó là hạng nhì, hạng 3, hạng 4 và hạng 5. Thì các điểm tương ứng với các hạng này như sau. Hạng nhì sẽ là 2,5 điểm, hạng 3 sẽ là 2 điểm, hạng 4 sẽ là 1,5 điểm và hạng 5 là 1 điểm. Chúng ta đã lập luận ở câu A là hạng nhì thắng 1 trận thì được 1 điểm. Nhưng hạng nhì lại không thua. Do đó để hạng nhì có 2,5 điểm thì chúng ta phải có hòa 3 trận. Như vậy để hạng nhì đạt được 2,5 điểm thì hạng nhì phải có 1 trận thắng và 3 trận hòa. Thì tổng cộng điểm nó sẽ ra 2,5 điểm. Đề bài cho biết là vận động viên xếp hạng 4 không thắng trận nào, mà vận động viên hạng 4 thì có số điểm là 1,5 điểm. Do không thắng trận nào mà đạt 1,5 điểm, cho nên hạng 4 phải hòa 3 trận. Bởi vì 1,5 chính là 3 nhân với 0,5. Mỗi trận hòa chỉ được 0,5 điểm thôi. Và phải thực hiện 4 trận, do đó hạng 4 phải thua 1 trận. Tiếp theo ta xét đến hạng 3. Hạng 3 đạt 2 điểm. Ta phân tích. 2 thì bằng 1 nhân 1 cộng với 2 nhân với 0,5. Do đó hạng 3 có 1 trận thắng, 2 trận hòa và 1 trận thua. Tổng cộng đủ 4 trận. Cuối cùng ta xét đến hạng 5. Hạng 5 thì đạt được 1 điểm. Và 1 điểm này chính là 2 nhân 0,5. Do đó người đạt hạng 5 có 2 trận hòa và 2 trận thua. Sau đây chúng ta tổng hợp kết quả của 5 vận động viên ứng với 5 hạng như sau. Ta lập bảng. Hàng trên cùng ta viết 5 hạng từ hạng 1 đến hạng 5. Còn cột thứ nhất ghi các bàn thắng, hòa, thua và tổng điểm. Hạng nhất là có 3 trận thắng, 1 trận hòa và 1 trận thua, tổng điểm là 3. Hạng nhì có 1 trận thắng, 3 trận hòa, 0 trận thua, tổng điểm là 2,5. Hạng 3 thắng 1 trận, hòa 2 trận, thua 1 trận, tổng điểm là 2. Hạng 4 0 trận thắng, 3 trận hòa và 1 trận thua, tổng cộng 1,5 điểm. Và hạng 5 có 2 trận hòa và 2 trận thua, tổng cộng là 1 điểm. Bài 7, 3 điểm. Từ điểm A nằm ngoài đường tròn tâm O bán kính R, vẽ tiếp tuyến AB và đường kính BC. AC cắt đường tròn O tại D. Vẽ BH vuông góc AO tại điểm H và điểm M là trung điểm của AB.
Câu hỏi A. Chứng minh BD vuông góc AC tại D và 4 điểm ABHD cùng thuộc một đường tròn. Câu hỏi B. Chứng minh OB bình bằng OH nhân OA và góc OHC bằng góc AHD. Câu C. Khi AH bằng 12 cm và OH bằng 9 cm, tính diện tích hình viên phân giới hạn bởi cung nhỏ BD và dây BD, kết quả làm tròn đến hàng phần trăm. Ta đi vào phần A là chứng minh BD vuông góc AC tại D và 4 điểm ABHD cùng thuộc một đường tròn. Ta có góc BDC bằng 90 độ. Vì đây là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn, đường kính là BC. Nên ta suy ra BD vuông góc với AC tại điểm D. Từ đây ta suy ra tam giác ADB vuông tại D. Nên ta suy ra tam giác ADB nội tiếp đường tròn, đường kính AB. Nó chính là cạnh huyền đó. Ta gọi đây là điều số 1. Lại có BH vuông góc với AO tại điểm H. Do giả thiết cho. Nên ta suy ra tam giác AHB nó vuông tại H. Nên suy ra tam giác AHB nội tiếp đường tròn, đường kính là cạnh huyền AB. Và được gọi đây là điều số 2. Như vậy từ hai điều 1 và 2 là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền. Cho nên 4 đỉnh của chúng phải nằm trên một đường tròn, đường kính chính là cạnh huyền ấy. Do đó ta kết luận từ 1 và 2 ta suy ra 4 điểm ABHD cùng thuộc đường tròn, đường kính là AB. Đây là điều phải chứng minh ở câu A. Ta vào câu B. Chứng minh OB bình bằng OH nhân OA và góc OHC bằng góc AHD. Đầu tiên chúng ta đi chứng minh OB bình bằng OH nhân với OA. Muốn chứng minh OB bình bằng OH nhân OA, ta cần có tỷ số OB trên OA bằng OH trên OB. Như vậy ta cần phải chứng minh tam giác OBH đồng dạng với tam giác OAB. Ta nhận xét thấy hai tam giác này có góc BOA là góc chung. Còn góc BHO bằng góc OBA cùng bằng 90 độ. Do đó chúng ta đi vào ghi phần chứng minh OB bình bằng OH nhân OA. Đầu tiên ta vào xét hai tam giác OBH và OAB. Nó có góc BOA là góc chung. Góc BHO bằng góc OBA bằng 90 độ. Vì để bài cho BH vuông góc với OA và cho AB là tiếp tuyến tại B của đường tròn O, nên tam giác OBH đồng dạng với tam giác OAB theo trường hợp góc góc. Hai tam giác đồng dạng thì suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ. Như vậy ta suy ra OB trên OA bằng OH trên OB. Nên ta suy ra tích chéo của chúng bằng nhau, tức là suy ra OB bình bằng OH nhân với OA. Thì đây là điều phải chứng minh thứ nhất của câu B. Ta sang ý thứ hai của câu B là chứng minh góc OHC bằng góc AHD. Để chứng minh hai góc này bằng nhau, chúng ta sẽ thông qua hai góc trung gian. Ý thứ nhất là chứng minh góc OHC bằng góc OCA. Thứ hai là chứng minh góc OCA bằng góc ABD. Và ý thứ ba là chứng minh góc ABD bằng góc AHD. Cái góc ABD bằng góc AHD thì đây chính là hai góc nội tiếp cùng chắn cung AD của cái đường tròn đường kính là AB mà chúng ta chứng minh được ở câu A. Cô vẽ đường tròn màu đỏ đó. Cái ý thứ hai là góc OCA bằng góc ABD. Bởi vì hai góc này cùng phụ với góc DBC. Tức là tổng của mỗi góc này với góc DBC thì bằng 90 độ. Đây chúng ta ghi vắn tắt, lát nữa chúng ta trình bày chi tiết.
Còn cái ý thứ ba là chứng minh góc OHC bằng góc OCA. Thì chúng ta cần chứng minh cái tam giác OHC đồng dạng với tam giác OCA. Muốn chứng minh hai tam giác này đồng dạng, chúng ta đi theo trường hợp cạnh góc cạnh. Tức là nó có góc COA là góc chung. Và ta chứng minh tỷ số OH trên OC bằng OC trên OA. Nhưng vì OC và OB là hai bán kính nó bằng nhau, cho nên chúng ta đổi OC thành OB. Thì ta cần có tỷ số OH trên OB bằng OB trên OA. Và giải thích thêm là OB bằng OC vì cùng bán kính của đường tròn tâm O. Muốn có OH trên OB bằng OB trên OA thì ta cần phải có OB bình bằng OH nhân với OA. Thì điều này chúng ta đã chứng minh ở ý thứ nhất của câu B. Từ đây chúng ta sẽ đi trình bày bài như sau. Ý thứ nhất của câu B đã chứng minh được OB bình bằng OH nhân OA, nên ta suy ra OC bình bằng OH nhân với OA. Và giải thích là vì OB bằng OC bằng bán kính R. Thì từ cái tích OC bình bằng OH nhân OA, chúng ta suy ra tỷ số OH trên OC bằng OC trên OA. Bây giờ ta vào xét hai tam giác. Ta xét tam giác OHC và tam giác OCA. Có góc COA là góc chung. Và các cạnh tương ứng tỷ lệ đó là OH trên OC bằng OC trên OA. Đã chứng minh ở trên. Nên tam giác OHC đồng dạng với tam giác OCA theo trường hợp cạnh góc cạnh. Hai tam giác đồng dạng thì ta suy ra các góc tương ứng bằng nhau. Nên góc OHC bằng góc OCA. Ta ký hiệu đây là điều số 1 ta tìm được. Ta sang ý thứ hai là chứng minh hai góc cùng phụ với góc DBC. Ta lại có góc OCA cộng góc DBC bằng 90 độ. Lý do là tam giác DBC vuông tại D. Do đã chứng minh BD vuông góc với AC tại D. Tiếp theo là góc ABD cộng góc DBC bằng góc ABC bằng 90 độ. Lý do là AB là tiếp tuyến tại B của đường tròn O. Như vậy nhìn vào hai dòng này thì chúng ta có thể kết luận được là góc OCA bằng góc ABD. Vì nó cùng phụ với góc DBC đó. Và ta coi đây là điều số 2. Mà góc ABD thì lại bằng góc AHD. Lý do là đây là hai góc nối tiếp cùng chắn cung AD của cái đường tròn đường kính là AB. Rồi chúng ta chứng minh ở câu A. Ta gọi cái điều này là điều số 3. Như vậy từ 1, 2 và 3 thì ta suy ra góc OHC bằng góc AHD. Thì đây là điều phải chứng minh thứ hai của câu B. Sang câu C. Khi AH bằng 12 cm, OH bằng 9 cm, tính diện tích hình viên phân giới hạn bởi cung nhỏ BD và dây BD. Kết quả làm tròn đến hàng phần trăm. Chúng ta sẽ vẽ lại hình. Bởi vì với cái số đo AH bằng 12 cm và OH bằng 9 cm thì chúng ta nên vẽ lại hình, không để như lúc nãy. Thì ta nhận thấy diện tích hình viên phân cần tìm thì bằng diện tích hình quạt OBD trừ đi diện tích tam giác OBD. Thì để tính diện tích hình quạt và diện tích tam giác OBD thì đầu tiên chúng ta sẽ đi tính OB. Và nhìn hình ta thấy tam giác OBD có OB bằng OD rồi. Nếu ta tính được góc BOD bằng 60 độ thì đây là tam giác đều. Thì nhìn hình ta đã đoán được rồi. Để tính OB thì chúng ta dựa vào cái hệ thức OB bình bằng OH nhân OA đã chứng minh ở câu B. OH để bài cho biết rồi, OA chúng ta sẽ tính được ngay. Như vậy giờ chúng ta đi tìm cách chứng minh góc BOD là góc 60 độ. Tức là ta cần phải chứng minh tam giác BOD là tam giác đều. Muốn chứng minh một tam giác đều thì ta đi chứng minh nó có 3 cạnh bằng nhau. Tức là cạnh BD bằng OB và bằng OD cùng bằng bán kính R của đường tròn O.
OB bằng OD bằng R rồi, cho nên ta đi tính OB dựa vào cái hệ thức bên trên chúng ta vừa mới tìm cách chứng minh. Còn cái ý thứ hai là đi tính BD xem nó có bằng cái số đo đó không. Muốn tính BD thì ta nhìn thấy cái tam giác ABC nó vuông tại B và nó có BD vuông góc với AC. Đây chúng ta đã chứng minh ở trên. Như vậy cái tam giác ABC nó vuông tại B và BD là đường cao, thì tích hai cạnh góc vuông sẽ bằng tích của cạnh huyền với đường cao tương ứng, bởi vì nó cùng là 2 lần diện tích của tam giác này. Như vậy từ cái tích AB nhân BC bằng BD nhân AC ấy, thì chúng ta chỉ cần tính được AB, BC và AC, thì từ đây chúng ta sẽ tính được BD để so sánh với bán kính OB đã tính. Nhìn bài ta thấy ngay BC thì bằng 2 lần bán kính R, tức là bằng 2 lần đoạn OB. Và OB thì chúng ta đã đi theo nhánh thứ nhất, sẽ tìm cách tính được. Cái thứ hai là ta đi tính AB. Thì muốn tính AB, trong hình vẽ này chúng ta sẽ dựa vào cái tam giác ABO, nó vuông tại B. Khi chúng ta tính được cái đoạn BO nữa thì tính AB tương đối dễ dàng nhờ định lý Pythagore. Cuối cùng là tính AC. Thì muốn tính AC ta dựa vào cái tam giác ABC nó vuông tại B. Và chúng ta cũng dùng định lý Pythagore khi chúng ta tính được AB và BC. Ta đi vào ghi bài làm phần này như sau. Ta có OB bình thì bằng OH nhân với OA, do chúng ta đã chứng minh ở câu trên đó. OH ta giữ nguyên, còn OA thì chính là OH cộng với AH. Ta thay số vào. OH để bài cho bằng 9, còn AH thì cho bằng 12. Như vậy nó bằng 9 nhân với 9 cộng 12 thì bằng 9 nhân với 21. OB bình bằng 9 nhân 21 thì từ đây ta suy ra OB bằng căn bậc 2 của 9 nhân với 21. Thừa số 9 đưa ra ngoài dấu căn là 3. Như vậy OB bằng 3 căn 21. Đơn vị là cm. Tiếp theo ta đi sang nhánh thứ hai là đi tính AB. Để tính AB ta dựa vào tam giác ABO vuông tại B. Nên AB bình cộng OB bình bằng OA bình theo định lý Pythagore. Từ đây ta suy ra AB bình bằng OA bình trừ đi OB bình. Bây giờ ta thay số. Thì suy ra AB bình bằng, mở ngoặc ra 12 cộng 9 tất cả bình, rồi trừ đi 9 nhân 21. Do chúng ta tính ở trên là OB bình bằng 9 nhân 21 đó. Thực hiện phép tính thì được kết quả là 252. Từ đây ta suy ra AB bằng căn bậc 2 của 252. Và thực hiện đưa thừa số ra ngoài dấu căn thì ta được là 6 căn 7, đơn vị là cm. Như vậy ý thứ hai ta đã tính xong AB. Bây giờ ta đi tính BC. BC thì bằng 2 lần OB. Thay số vào thì bằng 2 nhân với 3 căn 21. Kết quả bằng 6 căn 21. Vậy BC bằng 6 căn 21 cm. Tiếp theo ta đi tính AC. Ta có cái tam giác ABC vuông tại B. Nên AC bình bằng AB bình cộng BC bình theo định lý Pythagore. Ta thay số vào. AB bình ở trên chúng ta đã tính được bằng là 252. Rồi cộng với BC bình chính là cộng với 6 căn 21 tất cả bình. Như vậy bằng 252 cộng với 756. Kết quả bằng 1008. AC bình bằng 1008 cho nên là suy ra AC bằng căn bậc 2 của 1008 thì bằng 12 căn 7, đơn vị là cm. Ta đã chuẩn bị xong và bây giờ chúng ta sẽ lập được cái tích AB nhân BC bằng BD nhân AC để từ đó tính BD. Ta dựa vào tam giác ABC vuông tại B và có BD vuông góc với AC tại D, đã chứng minh ở trên. Nên 2 lần diện tích tam giác ABC bằng AB nhân BC
và còn bằng AC nhân BD. Từ đây ta suy ra BD bằng AB nhân BC trên AC. Giờ ta thay số vào. AB là 6 căn 7, BC là 6 căn 21 và AC là 12 căn 7. Ta phân tích tử và mẫu ra để rút gọn cho nó dễ dàng. Cái 6 căn 7 để nguyên. Rồi 6 căn 21 thứ hai chúng ta tách ra 6 thành 2 nhân 3. Còn căn 21 chính là căn 7 nhân căn 3. Dưới mẫu là 12 căn 7 thì ta phân tích thành 6 nhân với 2 nhân với căn 7. Ta thực hiện rút gọn tử và mẫu thì kết quả còn lại là 3 căn 21. Như vậy đến đây ta có BD bằng 3 căn 21 cm. Đến đây ta kết luận được OD bằng OB bằng BD vì cùng bằng 3 căn 21 cm. Còn OB và OD là cùng bán kính. Nên tam giác OBD là tam giác đều. Mục tiêu để ta suy ra góc BOD bằng 60 độ. Từ đây ta suy ra cái số đo N trong công thức tính diện tích á, nó bằng N bằng số đo cung BD và bằng góc BOD bằng 60 độ. Ta đã chuẩn bị xong và từ đây chúng ta sẽ đi tính diện tích hình viên phân giới hạn 7 dây BD và cung BD. Nó bằng diện tích hình quạt OBD trừ đi diện tích tam giác OBD. Công thức tính diện tích hình quạt là pi r bình n trên 360. Còn công thức tính diện tích cái tam giác đều thì bằng bình phương một cạnh nhân căn 3 trên 4. Như vậy ta ghi là OB bình nhân căn 3 trên 4. Thì OB chúng ta đã tính được. Ta thay số R bằng 3 căn 21. Thay OB cũng bằng 3 căn 21. Ta được là pi nhân 3 căn 21 tất cả bình nhân 60 trên 360. Rồi trừ đi 3 căn 21 tất cả bình nhân với căn 3 trên 4. Ở cái phân thức thứ nhất ta rút gọn 360 với 60 và 3 căn 21 bình chúng ta tính ra thì kết quả được là 189 nhân pi trên 6. Trừ đi cái phần thứ hai cũng là 189 nhưng mà nhân căn 3 trên 4. 189 pi trên 6 ta rút gọn đi còn 63 pi trên 2. Rồi trừ đi 189 nhân căn 3 trên 4. Đến đây chúng ta sử dụng máy tính cầm tay để thực hiện tính toán. Thì kết quả xấp xỉ bằng 17,12 do đề bài yêu cầu làm tròn đến hàng phần trăm. Do đó ta kết luận vậy diện tích hình viên phân cần tìm là S viên phân xấp xỉ bằng 17,12 cm². Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.